Thới đọc đi. Ba ơi, nay con đã đủ lớn để nhận ra rằng ba và cô Trang cần có nhau. Rằng Dượng Thới và má, những người mà con thương yêu như ba, chỉ có thể sống yên ổn với nhau khi ba có cô Trang thay má. Thới cứ đọc tiếp đi, để biết con Thủy đã muốn tôi phải làm gì. Ba, trong những ngày này, con đã bắt đầu nghĩ về một gia đình mới của mình. Trong đó có ba, có con và có cả cô Trang. Ba hãy tin rằng con sẽ dần yêu cô Trang như má đẻ của mình. Mong ba hãy làm tất cả vì hạnh phúc của má và Dượng Thới, và cũng là vì hạnh phúc của chính mình. Thới thấy đó, con Thủy còn trẻ người non dạ mà đã nghĩ được như vậy. Vậy anh đã làm theo mong muốn của con Thủy chưa? Ý của tôi là chuyện anh với cô Trang đến đâu rồi? Chưa đến đâu. Trong thời gian hoạt động, chúng tôi chỉ là vợ chồng giả, chứ chưa bao giờ là thiệt. Rồi khi trở về, thấy Nga và Thới hạnh phúc, tôi cũng muốn làm theo lời khuyên của con Thủy. Mấy lần định ngỏ lời với cô Trang, nhưng lần nào cũng vậy, cứ định mở miệng thì gặp chuyện cắt ngang. Có lẽ cái số của tụi tôi không đến được với nhau. Duyên số cái gì? Chỗ đàn ông, chúng ta cứ nói thiệt với nhau. Cái chính là anh còn rất nặng tình nặng nghĩa với Nga. Thới hiểu cho. Tôi thiệt lòng mong Nga và Thới hạnh phúc. Thôi, anh đừng nói nữa. Tôi dứt khoát trả Nga lại cho anh. Kìa Thới, có lẽ cả ba người, tôi, Thới, Nga, phải ngồi lại với nhau. Tôi đã nói hết lý hết tình với anh ở trên Tây Nguyên rồi. Bây giờ kéo Nga vô cuộc cũng chẳng giải quyết được việc gì đâu. Từ giờ phút này, Nga không còn là vợ của tôi nữa. Tôi về. Kìa Thới, Cô thấy không, sống ở làng quê cũng đâu có dễ. Nói chuyện với ông trưởng tộc nhiều khi cũng căng thẳng không kém gì một cuộc đấu lý. Ý đồ của ổng là quá rõ rồi đó chị. Nhưng thằng Thắng và con Thủy nên vợ nên chồng thì còn chi bằng. Chỉ có điều phải để hai đứa tụi nó tự quyết định, chứ không nên ép tụi nó lấy nhau bằng mọi giá theo ý của ông trưởng. Cô ở lại với tôi được lâu không? Có mặt trong lễ đưa anh Kim về quê, được gặp lại chị, lại được chị hiểu và thông cảm, là em mãn nguyện lắm rồi. Em tính sáng mai xin phép chị và anh Thới từ biệt anh Kim để trở về Lâm Trường. Thế còn chuyện tôi đã nói với cô? Trong những ngày này em đã rất hiểu tấm lòng của chị, nhưng chị cũng đừng vì xót thương anh Kim mà đi làm cái việc hỏi vợ cho ảnh. Nói như vậy là cô chưa hiểu hết tâm can của tôi. Tôi đã đi bước nữa với anh Thới, bây giờ là vợ ảnh. Tôi không thể quay lại với anh Kim được. Vun vén cho cô và anh Kim cũng là để tôi trọn tình trọn nghĩa với anh Thới. Em hiểu chứ chị, nhưng người nói với em điều đó là anh Kim chứ không phải chị. Em thà ở vậy, thà phụ lòng chị, chứ không thể hạ mình nói trước. Cô ráng hiểu anh Kim. Ảnh là người trước khi làm việc gì phải nghĩ nát nước. Không chỉ có vậy, em biết trong chuyện này anh chưa dứt được chuyện gì đó. Nói cho trúng hơn thì anh chưa thấy không thể không có em. Em đã quyết rồi.
Cô quyết sao? Em chỉ chờ anh hết đêm nay. Sáng mai mọi chuyện coi như đã muộn rồi. Cha con anh Thới đi chơi khuya dữ. Không phải đi chơi, mà là đi trốn đó. Nhà của mình sao lại trốn? Anh chị nợ nần ai đó sao? Anh trốn tôi. Từ bữa trên Tây Nguyên về, anh Thới đã cố tình tránh ở chung với tôi. Thậm chí lúc ốm đau cũng chẳng chịu để tôi đun nước tắm. Tôi ở đây thì ảnh ra ngoài bãi. Tôi ra ngoài bãi thì ảnh lại kiếm cớ đuổi về. Vậy còn thằng Thắng và cô Tuấn? Tụi nó coi đây là chuyện của người lớn, không xía vô. Cũng tại anh Thới áp chế tụi nó một phần. Chị đừng nghĩ tệ cho anh Thới. Mọi hôm thế nào không biết, nhưng bữa nay có em là khách. Anh Thới không nỡ khóa cửa để em ở ngoài suốt đêm đâu. Tôi hiểu cái bụng anh Thới. Cô đi với tôi. Đi đâu hả chị? Đi ra ngoài bãi. Anh Thới khóa cửa kiểu này là có ý muốn chị em mình ra ngoài bãi gặp anh Khiêm. Đi. Chị, em rất thương chị. Em rất muốn gì chị, nhưng em không thể. Chị đi đi. Và thế là từ bệnh viện Bảo Lộc, hắn âm thầm bám riết em về đến đây. Hắn tính hãm hại em lần nữa chắc. Để anh nói chuyện phải quấy với hắn. Đừng anh Thắng. Hắn bám theo em vì ân hận rất tội lỗi. Em biết mà. Nhưng chẳng lẽ cứ để hắn như cái đuôi của em suốt cả cuộc đời sao? Không đâu. Khi hết hy vọng, hắn sẽ không theo em nữa. Em tính là như vậy mà. Em thiệt tốt. Tốt cả với kẻ đã hại mình. Đừng an ủi em như thế. Em biết là sau khi nghe em kể mọi chuyện, anh đã nhìn em bằng con mắt khác. Không có chuyện đó. Mà có. Đúng là anh đã nhìn em bằng con mắt khác. Hà ơi, anh yêu em. Sao em ra đây một mình? Một mình thì sao? Đến giờ phút này anh còn e ngại điều chi nữa? Mọi chuyện anh đã nói với Thới, nhưng cậu ấy không chịu, cứ nhất quyết trả em lại cho anh. Nhưng anh chỉ nói mà anh không làm gì, để anh Thới luôn có cớ đuổi em ra khỏi nhà. Sao có thể thế được? Thới không thể là người nhẫn tâm như vậy. Còn anh thì tốt hơn sao? Các người chỉ biết tốt với nhau. Các người chỉ thấy nỗi bất hạnh của nhau khi thiếu tôi. Các người không biết nỗi khổ đau đơn chiếc của chính vợ mình. Em đừng nghĩ như vậy. Anh không bao giờ để em rơi vô hoàn cảnh đó. Anh nói vậy là sao? Hoàn cảnh nghiệt ngã của chiến tranh đã đẩy gia đình mình đến chỗ éo le. Tôi trở về còn được nhìn thấy má con em hạnh phúc là cũng nhờ ở Thới.
Tôi mang ơn Thới. Lại chuyện ơn huệ vòng vo. Nói cho mau thì tôi đã đi bước nữa. Tôi đã lấy anh Thới. Tôi không thể trở về với anh được nữa. Anh cũng thấy thế. Anh không đành lòng đón nhận em trở lại, để mặc Thới cô quạnh lúc tuổi già. Dù trong lòng vẫn còn nguyên tình thương yêu em như thuở trước. Em cũng vậy. Em không thể tiếp tục sống yên ổn với anh Thới nếu không có ai chăm lo cho quãng đời còn lại của anh. Vì vậy em đã nói chuyện với cô Trang. Em nói những chuyện gì? Nói hết, kể cả chuyện mong cô ấy thành vợ của anh. Trời ơi, sao em phải đi làm chuyện đó thay anh? Cũng được chứ sao. Bây giờ anh vô làng gặp Trang đi. Sáng mai là cô ấy về lại Lâm Trường rồi. Con Thủy cũng viết thư cho anh, cũng mong muốn cho anh và Trang đến với nhau. Không giấu gì em, trước đây thì có thể được, nhưng bây giờ thì không. Anh không thể đến với Trang. Vậy thì em với anh Thới cũng không thể nào sống yên được. Nhưng anh còn có con Thủy, nó sẽ là chỗ dựa của anh. Em và Thới, nhất là em, đừng lo cho anh nữa. Con chăm cha không bằng bà chăm ông. Con Thủy rồi nó cũng sẽ đi lấy chồng, rồi nó còn công việc. Dám bỏ nhà bỏ quê đi lập nghiệp, rồi đến ngày cha đẻ được phong anh hùng, nó cũng không bỏ việc, là đủ cho anh thấy con gái của mình có chí lớn đến đâu. Anh đừng hy vọng nó có thể giặt quần giặt áo, hay nấu được cho anh tô cháo lúc yếu đau. Vậy thì từ từ rồi anh tính. Anh sẽ kiếm lấy một người nào đó hợp với hoàn cảnh của mình, thương mình. Nhưng tại sao anh và cô Trang không thể đến được với nhau? Hai người đã có rất nhiều năm chung sống giả vợ chồng. Chẳng lẽ là chưa đủ để hiểu, để thương nhau? Thôi, bây giờ cũng đã trễ rồi. Em về đi, sáng mai anh vô sớm để gặp Trang. Em đã mất cái quý nhất của người con gái. Em không xứng đáng với tình cảm của anh. Em không thể đến với anh, dù rằng em rất yêu. Hà nè, em hơn anh ở chỗ là được học cao hiểu rộng. Vậy sao em vẫn nặng chuyện cái chính là tâm hồn kia? Anh nói cho em nghe đi, có phải là anh đang thương xót em đó không? Không, anh hiểu được tình cảm của chính mình Hà à. Vậy anh có nghĩ rằng anh yêu em chỉ là nhất thời, là lúc tâm hồn anh đang trống vắng? Anh thấy chưa? Ngay lúc này đây, nếu bên cạnh anh không phải là em, mà là một cô gái bất kỳ, thì anh cũng có tình cảm như thế, hoặc gần như thế. Tất cả chỉ là anh đang thiếu chị Thủy mà thôi. Anh cũng chẳng hiểu nổi chính mình lúc này nữa. Anh rất nhớ chị Thủy và cũng muốn quên đi chị ấy. Hà, nếu em muốn, sáng mai tụi mình sẽ đi hòn kẽm đá rừng. Anh sẽ thề. Không, đi với anh. Mi nghe đây, từ giờ phút này Hà đã là người yêu của tao. Tao sẽ cưới cô ấy. Vì vậy
Tao không muốn nhìn thấy cảnh bị bám đuôi cô ấy nữa. Đúng thế. Anh đi đi. Anh Thắng. Có thể ngày hôm qua với em, anh là kẻ đúng mặt. Anh vì gia sản mà hãm hại đời em. Nay thì không. Và em hãy nhớ rằng anh yêu em và yêu em mãi mãi. Tôi đảm bảo với mọi người rằng vụ cà phê năm nay ông Bình trúng lớn là cái chắc. Chào các anh. Dạ chào cô. Giới thiệu với mọi người, đây là cô Phượng, vợ của chú Bình, chủ doanh nghiệp cà phê Nguyên Hà. Cô Phượng cảm ơn các anh đã từ ngoài Bắc vô đây để giúp cô thu hoạch cà phê. Không những thế mà còn làm cả việc trông coi và bảo vệ. Đây là chút quà mà cô Phượng gửi cho mọi người để ăn khuya. Cảm ơn chị. Cảm ơn cô. Còn đây, cô Phượng gửi cho mỗi người 100.000 để phụ thêm vô thu nhập. Em xin. Cháu cảm ơn cô. Thay mặt mọi người, cháu cảm ơn cô. Xin cô yên tâm, cà phê của cô sẽ không bị rơi vãi, không bị ai ăn cắp dù chỉ một hạt. Bây giờ bọn cháu đi tuần ạ. Đi em. Cô ngồi xuống đây đi. Cô đang nghĩ gì vậy? Cô khen như thế làm cho cái mũi của con nó động đậy, sắp phồng lên như trái cà chua chín rồi nè. Chẳng chờ đến lúc con xấu đuôi như thế, anh cũng đã theo người khác rồi đó cô. Cô không ráng chờ chút nữa hả? Anh Khiêm là người hứa sao làm vậy? Chị không thấy là đã quá trễ rồi sao? Đành là trễ, nhưng chẳng gì cô cũng để cho anh ấy kịp nói lời từ biệt. Cả chị nữa, bệnh tật thế này, không biết có dịp gặp lại cô nữa không? Đêm qua chị ho dữ, nhớ phải thuốc men cho đều, và ráng không suy nghĩ nghe. Cả cô nữa, cô cũng phải biết chăm lo cho bản thân mình một chút. Lần này về đây, da dẻ không còn được như trước đâu. Thành bà già rồi mà chị. Thời xuân sắc của chị em mình sao mà ngắn quá vậy? Bác. Bác vô trễ, để cô Trang chờ mãi. Bác và cô Trang đã tròn bổn phận công việc, không có chi phải vội.
Chú vô nhà uống nước. Cô thấy chưa? Nếu không ráng chờ một chút thì có phải là hối hận không? Khiêm tính đi đâu mà khoác ba lô vậy? Nga và Trang đâu hả Thới? Hai chị em lụi hụi chi đó trong buồng. Vậy thì mời cả hai chị em ra đây cho tôi nói chuyện. Chuyện mọi người đã biết, xin không nhắc lại làm chi. Tôi chỉ xin vắn gọn thế này. Trong hơn 20 năm biệt xứ, tôi luôn thầm mong được trở lại quê mình. Trang còn nhớ, hồi chiến tranh biên giới chưa kết thúc, mỗi khi điều kiện cho phép, tụi mình lại mở radio nghe láng đài mình không? Em nhớ. Có một lần nghe được bài hát về Quảng Nam, về con sông Thu Bồn. Anh ấy đã khóc, đã mong chiến tranh nhanh qua đi để anh về quê với vợ con, với nông tầm cái kén. Tôi đã trở về, đã gặp được những người thân. Vậy là mãn nguyện. Bây giờ tôi xin từ biệt mọi người, từ biệt làng quê để ra đi. Lần này là mãi mãi. Anh đi đâu? Cái quan trọng là anh đi với ai. Anh không thể không có ai bên cạnh được. Tôi cảm ơn Thới nhiều lắm. Nhờ có Thới mà má con Ngà thoát chết trong trận lụt năm đó, mà con Thủy được nuôi dạy nên người. Thới đáng được hưởng cái hạnh phúc mà Thới đang có trong tay. Đừng gắt ngang. Còn Ngà, sự trở về của tôi đã làm Ngà thêm suy nghĩ lúc yếu đau. Tôi ra đi để Ngà dành trọn vẹn tình cảm của mình cho Thới, chứ chẳng phải muối Đà Lạt gừng đã hết cay. Khoan đã, nhưng Khiêm chưa trả lời tôi. Bình tĩnh Thới, để tôi hỏi coi người ta có đồng ý không đã chứ. Trang có đồng ý cho tôi lên lâm trường với Trang không? Chị cho phép em chứ? Cô ráng chăm lo cho anh Khiêm. Thay chị. Chị, em hứa với chị, em sẽ lo cho ảnh hơn cho bản thân mình. Anh sao mà quê một cục vậy? Không biết mở miệng ra sao? Hai người ở chơi ít bữa để vợ chồng tôi được làm cái lễ xin cưới của Trang cho Khiêm. Tóc bạc trắng nhăn cả rồi, về sống với nhau được mấy ngày mà bài vẽ làm chi hả Thới? Sang!
Có chuyện chi vậy chị? Lại đây chị Bảo. Chuyện của họ đến đâu rồi? Đến đâu chị hỏi làm chi? Để suốt con nít đặt vè hả? Nè, cậu quên mình là con nợ của tôi rồi hả? Vậy chị có đồng ý xóa nợ để được nghe chuyện về họ không? Biến đi theo họ cho khuất mắt. Liệu mà trả cả nợ lẫn lãi cho tôi? Khoan đã. Khoan đã Trang. Em giả đò vậy thôi. Vì biết thế nào anh cũng ngăn em lại để xin lỗi. Trang nói tiếp nghe coi. Tôi định xin lỗi Trang về chuyện chi? Vì em biết anh dùng em đóng vai gái già được xin hỏi cưới, để cho chị Ngà và anh Thới thanh thản mà sống với nhau. Anh biết như vậy là nhẫn tâm, là xúc phạm em, nhưng anh không còn cách nào khác. Trang ơi, hãy tha lỗi cho anh. Anh có biết tại sao em không trách giận anh không? Có lẽ vì xét cho cùng, anh chưa bao giờ là chồng em, chưa bao giờ là của em, nên em không có cảm giác mất mát, hy sinh. Anh đã biết hy sinh hạnh phúc của mình cho người khác, thì em cũng phải chịu trận cùng anh chứ. Tụi mình là những người lính, sẵn sàng hy sinh vì đồng đội, vì người khác mà quên đi chính bản thân mình. Em mãi mãi là người đồng đội thân thiết nhất của anh. Bây giờ anh định đi đâu? Em biết rồi còn gì. Anh lên Tây Nguyên với con Thủy. Còn em? Về lại lâm trường. Từ đây mỗi người một ngã. Đừng bao giờ đến tìm em nghe. Sao lại thế? Không thành vợ, nhưng em vẫn là đồng đội thân thiết nhất của anh kia mà. Anh xin em, anh có lỗi rất lớn với em, nhưng đừng trừng phạt anh bằng kiểu đóng cửa rừng đó. Kìa Trang, chi ít thì em cũng phải cho phép anh mỗi tháng đôi 3 lần gọi điện, được gửi quà sinh nhật, quà ngày 8 tháng 3, được gặp em mỗi năm một lần vô ngày quân đội, để cùng em ôn lại những kỷ niệm của một thời chiến tranh. Không có em, anh không còn là anh nữa. Anh vừa nói gì? Ý anh muốn nói là anh với em như cặp bè trùng trong công tác. Mọi chiến công của anh cũng chính là của em vậy. Thôi, em đón xe kẻo trễ. Từ bến xe vô nơi em ở phải đi bộ 2 cây số đường vắng. Ban đêm nguy hiểm lắm. Vậy để anh đưa em lên lâm trường. Nhưng anh phải lên với con Thủy. Nó cũng lớn rồi, có chậm vài bữa cũng chẳng sao. Cho anh đưa em đi chứ. Nếu vậy anh trả lời em câu hỏi này đã. Em hỏi đi. Hãy nhìn thẳng vô mắt em mà trả lời. Em vô duyên lắm phải không? Đừng nghĩ tầm bậy. Em không bao giờ vô duyên.
Em có tất cả những cái để anh thương yêu suốt quãng đời còn lại. Không có em ở bên cạnh, anh thiệt không biết mình sẽ ra sao. Nhưng có một người khác cũng rất cần tới em. Nếu người đó không phải là anh thì em chẳng cần đến một ai hết. Dù sao thì anh cũng còn con gái chăm lo. Chứ cục trưởng, anh là mới nhận quyết định nghỉ hưu. Dù không muốn, nhưng anh cũng phải nói là em hãy đến với ảnh. Em không thể hiểu được anh. Hoặc là phải tước bỏ danh hiệu anh hùng của anh, hoặc phải phong cho anh 10 lần như vậy. Kỳ Trang, hãy cho anh được đưa em về lâm trường. Anh sẽ giải thích. Không cần đâu, em tự tìm cho mình lời giải thích. Trang à, kìa Trang. Giờ này chắc anh Khiêm và cô Trang đi được nửa đường rồi đó. Sắp tới họ sẽ có con mồm con ẩm. Từ nay phận ai nấy lo. Hết cớ để anh lạnh nhạt với vợ với con. Để em cọ lưng cho. Mổ ruột thừa chi lạ. Anh bị đâm chém kia phải không? Phải. Tôi bị cướp ở bờ sông Sài Gòn. Thôi mà. Thấy anh nằm viện cả tháng trời là tôi đã nghi rồi. Các người giấu tôi rồi. Mọi chuyện đã qua, gia đình mình bây giờ yên trở lại rồi. Sắp tới mình sẽ lo đám cưới cho thằng Thắng với con Thủy. Tôi với em sẽ thành ông thành ba. Thôi, đừng trách con Thủy nữa hả? Đậu xe xa xa một chút. Khi nào tôi gọi thì quay lại. Ông vô rồi, mừng thôi chị. Ráng chờ một chút. Phải bắt quả tang khi cả hai người đang trần như nhộng. Tụi em đã quá quen với cảnh đó rồi. Chỉ sợ bà chị nhìn thấy là bị nhồi máu cơ tim thôi. Nhớ là chỉ băm sát con nhỏ, chứ không được đụng tới ổng. Chị lệnh tới đâu là tụi em đặt tới đó, không chệch một ly. Chờ đủ rồi đó, làm tới đi. Cái gì? Cô làm cái gì vậy? Tụi bay, xếp tivi, xếp vi tính vô thùng cho tao. Dạ, không được làm vậy. Nước sôi rồi, anh bỏ trà vô ấm đi. Yên, đừng có làm bậy Yên. Đừng, cô có nghe tôi không? Dừng lại ngay. Dừng lại, mọi người dừng cả lại. Việc đầu tiên, lột quần áo của nó cho tao. Vô. Đừng mà em. Đừng, nước sôi, không được lại gần. Các người muốn gì thì nói chuyện tử tế. Nếu còn sáp vô, tôi không tiến công đun ống nước sôi này đâu. Tụi bay sợ hả? Nè, nếu bà có ngon thì nhào vô, chứ đừng để lên người khác. Cái loại gái bao, không biết nhục. Còn định chơi ngon với chị mày sao? Chị của mày đứng đây, chờ cho ấm nước sôi trên tay của mày nguội, rồi mới lột trần truồng, rạch khắp người, rồi tống cổ mày ra đường cho thiên hạ ngắm chơi. Tôi đếm đến 3, mà các người không ra khỏi đây thì đừng có trách. Cô còn cãi nữa không? Tôi nói cho cô hay,
Nếu cô không dừng ngay cái trò đánh ghen này, tôi bỏ cô ngay lập tức. Còn các người nữa, cần gì thì cứ nói, không được làm theo lệnh của bà. Tôi gọi điện cho công an đó. Anh tránh ra, để tôi nói chuyện với bà. Nói cho chị hay, đã từ lâu chồng chị không còn là gì của tôi nữa. Cả anh cũng không tin sao? Bấm cho tôi số máy của thầy, của anh Nguyên. Bấm đi. Nghe anh ấy nói, rồi tất cả các người và cả anh nữa biến ra khỏi đây và để cho tôi yên. Anh không dám gọi thì tôi gọi, để coi có đúng thằng Nguyên phải lòng con điếm này không. Tôi Nguyên đây. Cô Yến hả? Có chuyện chi không cô? Cô nói sao? Nghe cô hỏi cho rõ. Cháu có yêu một con nhỏ tên là... Tên gì? Em, Đào Đen Nguyên. Anh đánh lẹ đi. Bà đưa người đến uy hiếp em đi nè. Cô Yến nè, Đào là bạn của cháu. Cô không được làm bậy nghe. Về. Cô về trước, tôi về sau. Không trước sau gì hết. Tất cả ra khỏi đây cho tôi yên. Nghe nó đuổi chưa biết nhục sao mà còn đứng đó. Về mà đọc thư điện tử của cô ba kìa. Cô đang hối suất cà phê qua bển gấp đó. Anh về đó nghe. Và đừng bao giờ tìm gặp tôi nữa. Nếu không có thằng Nguyên đỡ đòn thì bữa nay mày đã biết thế nào là nhục. Đi nơi khác mà làm ăn, chứ quanh quẩn ở thành phố này mày không thoát được tay chị đâu. Đi về. Em xin lỗi vì đã liều nhận thầy là người yêu của mình. Quả thiệt, nếu lúc đó em không nói đại như thế thì bây giờ không biết đã ra sao. Nếu lỡ biết đâu tôi không nhận là người yêu của em. Nhưng thầy đã nhận. Nhận một đứa con gái tồi tệ như em là người yêu. Cả đời em mang ơn thầy vì điều đó. Thôi, ta không nói chuyện ơn chuyện lỗi nữa. Bây giờ em tính sống thế nào? Em chưa tính được chi cả. Chắc chú Chức sẽ không bỏ rơi em đâu. Thì em cũng tự bỏ. Không phải do sợ bà vợ của ảnh. Đã từ lâu em không còn quan hệ với ảnh theo kiểu gái bao nữa. Bữa nay chú Chức đến chỗ em làm gì? Biết em đã xong lúc kế toán, ảnh đến bàn giúp em đứng chủ một tiệm cà phê ở miền Trung. Cũng tội cho ảnh. Tôi thấy là em nên chuyển chỗ ở, vì bữa nay nể tôi mà cô Yến bỏ qua cho em. Nhưng cũng không loại trừ khả năng bà giấu mặt cho người đánh lén. Em biết chuyển đi đâu khi không tiền, không việc. Em có thể đến nhà tôi. Sao rồi tính? Không, em không thể cho phép mình làm như thế. Nhà tôi rộng lắm. Hà lại về quê chưa vô. Không phiền gì đâu. Không, em hư hỏng, em nhơ nhớp. Em không xứng được bước chân đến nhà thầy. Đó là tại em câu nệ. Mà tôi có một lời khuyên, không biết em nghe không? Xin thầy cứ nói, em xin nghe.
Em hãy lên Tây Nguyên với Thủy. Nếu em không ngại vất vả nắng mưa thì ở chỗ ba má tôi không thiếu việc cho em làm. Em sẽ có được lòng tin của họ khi có Thủy đứng ra bảo lãnh. Em không thể. Em không còn mặt mũi nào để gặp lại Thủy nữa. Em khỏi lo. Chuyện của em ở thành phố, ngoài anh ra chỉ có chú Chức và cô Yến biết. Không ai nở lộ ra đâu. Không, em không thể gặp lại Thủy vì một lời thề. Lời thề của đàn bà con gái. Thầy không hiểu được đâu. Em biết một chuyện quan trọng. Đào nó đi. Em muốn dùng nó để trả ơn trả nghĩa cho thầy, nhưng lại sợ mang tiếng bạc tình với người khác. Nếu vậy thì thôi. Đào đừng vì tôi mà mang tội với người khác. Thầy, chuyện chi đó em không rõ lắm đâu. Đào, phải biết bỏ qua chuyện cũ, phải biết làm lại từ đầu. Thầy coi lại các trang web trên mạng. Chuyện thương hiệu thương quyền chi đó em không rõ lắm đâu. À, cháu nó chạy về phòng, nói là để lấy cái chi đó lên trình bày với cô chú. Vậy là anh Kim đã hiểu được ngôn ngữ của nhà tôi rồi đó. Từ đây về sau không cần phải phiên dịch nữa nghe. Chỉ hiểu thôi, chứ diễn đạt thì chú phải còn cấp miễn phí giấy bút cho tôi dài dài. Không được. Bắt đầu từ bữa nay, mỗi cuốn sổ anh phải mua với giá 100.000. Anh phải tập nói bằng động tác, nếu không muốn trừ tiền sổ đó vô lương tháng. Nào, bữa nay chỉ gói gọn trong gia đình ta. Anh Kim cho phép tôi bắt đầu từ giờ phút này được nói như vậy. Một bữa cơm có nhiều cái để mừng. Thứ nhất, mừng con Thủy đã quen công việc. Thứ hai, mừng vụ cà phê trúng lớn, trong đó có công sức rất lớn của con Thủy. Thứ ba, em nói đi. Ba có hiểu không? Bà hiểu đại ý thế này. Cô Phượng nói do bận vụ thu hoạch cà phê mà bữa nay mới có điều kiện uống mừng ba được phong anh hùng. Đúng không con? Tuyệt vời luôn, nhất ba. Nhân đây tôi xin cảm ơn cha con anh. Vậy là vợ tôi từ đây có thêm 2 người tâm sự được với cô ấy. Với vợ tôi, điều này còn lớn hơn cả vụ cà phê nữa. Đúng không em? Chúc mừng. Xin chúc mừng. Chú Chức hả? Chú đây.
Cảm ơn cháu nhiều về cái vụ cú đào thoát khỏi trận đánh ghen của cô Yến. Chú cháu mình đi lai rai nghe. Bữa nay cháu bận, để khi khác nha chú. Vậy cho chú hỏi chút xíu, Nguyên có biết hiện Đào đang ở đâu không? Dạ không ạ. Dạ, nếu cháu biết cháu sẽ phone cho chú liền. Dạ chào chú. Chúc chú vui vẻ. Thương hiệu Nguyên Hà, chú chức là đại lý tiêu thụ độc quyền. Chẳng lẽ chú chức lại tự ý mở trang web đưa thương hiệu Nguyên Hà lên mạng? Thưa cô chú, đây là tất cả những số liệu từ chi phí cho đến sản lượng con đã cộng lại. Khỏi phải đọc chi tiết, cô chú cũng đã biết cà phê vụ này vượt 300 tấn. Sau khi trao đổi với cô, chú đi đến quyết định. Em nói cho con nó biết đi. Dạ thưa cô, con không hiểu ạ. Con hiểu nhưng không tin, đúng không? Nhưng tôi thì không hiểu thiệt. Tôi không hiểu ý định của cô chú. Thế này anh Kim à, vụ cà phê này trúng nhờ thời tiết thuận chỉ là một phần. Bằng chứng là tất cả các doanh nghiệp trồng cà phê ở Tây Nguyên chỉ có sản lượng tương đương vụ trước. Vậy nên 300 tấn cà phê vượt sản có được là nhờ công con Thủy trong việc áp dụng thâm canh, trong việc động viên công nhân tận thu bảo vệ. Vậy nên vợ chồng tôi đi đến quyết định thưởng cho con Thủy. Con của anh cũng là con của chúng tôi. 1/5 sản lượng vượt. Với giá cà phê thị trường 7.000 một ký, con nhân lên sẽ rõ. Những hơn 400 triệu. Con không hề nghĩ mình lại có số tiền lớn như vậy. Con không dám nhận đâu à. Phải đâu cô chú. Cháu nó mới lên làm cho cô chú một thời gian ngắn, chưa đáng được hưởng nhiều như vậy. Anh Khiêm và cả Thủy hiểu ý vợ tôi nói gì rồi đó. Cũng như anh trong quân ngũ vậy thôi. Xét thưởng công trạng đâu chỉ dựa vô thời gian phục vụ. Vợ chồng tôi không chỉ biết con Thủy đáng được hưởng như vậy, mà còn biết rằng chúng tôi không được tham lam, vơ hết những gì đáng ra mình không có. Thưa cô chú, con mang sổ lên đây không phải để gợi ý cho cô chú xử lý số cà phê vượt sản. Cô chú đã quyết rồi, con không được từ chối nữa. Nào, ta nâng ly. Khoan đã chú. Con muốn cô chú được biết 1/10 sản lượng cà phê tăng vượt mức có từ đâu. Con nhớ chính xác đến thế sao? Dạ. Chú có nhớ bữa cô đuổi con về quê với má, con đã xin chú dừng lại ở đâu không ạ? Chú nhớ, khu đồi cốc. Dạ đúng ạ. Khu đồi mà cô với con ngồi thức trắng đêm cùng công nhân coi cà phê đó cô. Riêng khu đồi cốc với 200 hecta cạnh đó đã cho sản lượng vượt 100 tấn. Con giải thích rõ chú nghe. Diện tích đó con đã không kịp làm cỏ vì đã trễ thời hạn. Để bù lại thì con đã tăng cường lượng phân bón. Quy thành tiền thì đúng bằng công làm cỏ đáng ra phải chi. Tất nhiên là việc bón phân phải theo một quy trình đặc biệt. Và kết quả đã như cô chú thấy đó. Con nhận thấy rằng ở một số thời điểm nhất định, cây cà phê cần nước hơn cần phân. Chính lớp cỏ dại không kịp dọn đã tạo thảm giữ nước cho cây cà phê. Nhưng con có lỗi là không xin ý kiến của cô chú trước khi tiến hành. Nhưng hiệu quả lại không ngờ. Con đã tìm ra một phương pháp canh tác mới rồi đó. Và bữa nay con xin cô chú được áp dụng phương pháp đó trên toàn bộ diện tích. Nếu thành công thì con mới xin nhận số tiền mà cô chú vừa thưởng. Em thấy thế nào? Cô chú chấp nhận cho con canh tác theo phương pháp mới, với điều kiện con phải giữ bí mật tuyệt đối phương pháp canh tác này như một bảo bối của doanh nghiệp. Nhưng cũng chỉ giữ được bí mật trong một thời gian nhất định thôi thưa chú. Chú hiểu, phương pháp canh tác triển khai trên diện tích cả 1000 hecta trước con mắt của cả trăm người.
thì khó bảo mật được lâu. Chú chỉ cần 3 vụ là đủ. Con cảm ơn cô chú đã tin con. Chú đồng ý với cô. Nếu vụ này thành công, cô chú sẽ dành cho con 1/3 số lượng cà phê vượt sản. Thôi, ta uống đi. Ăn đi. Tiếc thật, bữa nay mà có đủ mặt cháu Nguyên cháu Hà thì vui biết mấy. Để chờ cháu Hà ra trường, tôi kêu hai đứa nó về đây một thể. Tụi nó sẽ cùng con Thủy gánh vác để vợ chồng tôi với anh nghỉ dưỡng già. Thương cho con Hà đi thực tế tận vùng sâu vùng xa tới mấy tháng trời. Ủa, nó đi thực tế sao? Bữa đơn vị làm lễ đưa tôi về quê, tôi còn gặp nó ở sân ủy ban xã mình mà. Bà để phần ăn cho thằng Tuấn chưa? Rồi, ăn cho lẹ đi. Tôi còn ra đồng dặm lại mấy đám lúa bị trâu đầm. Để chiều mát dễ làm. Giữa trưa đồng nước nóng sôi, vì lội xuống lại đổ bệnh. Còn chuyện anh với con Thủy đến đâu, để tụi tôi còn lên lâm trường bàn với anh Kim cho xong. Tụi tôi cũng không thể tránh mặt ông trưởng được mãi. Thì ở trên Tây Nguyên, ba nghe Thủy nói rồi đó. Cô ấy muốn lấy thằng Sơn. Chấp chi chuyện nó nói trong lúc nó hờn nó giận. Nè, anh là đàn ông chứ không phải đàn bà đâu nghe. Đàn ông đàn bà đâu không biết. Nhưng mỗi lần nói chuyện với Thủy, con thấy mình luôn thấp cơ hơn cô ấy. Hai đứa sống với nhau từ lúc còn ở truồng, sao bây giờ tự dưng lại có chuyện cơ thấp cơ cao? Nó hỗn láo gì với anh phải không? Chẳng phải Thủy hỗn láo đâu gì. Càng ngày con càng thấy thằng Sơn nói đúng. Con chỉ đáng làm người giúp việc cho Thủy, chứ không thể làm chồng cô ấy được. Ý anh thế nào? Anh cứ nói phức cho xong. Có chi mà để chuyện dai nhách như phim Hàn Quốc vậy? Đó, cái lý để anh bỏ con gái tôi đó. Bây giờ thì tôi mới rõ, con gái tôi cao số chứ không phải cao cơ. Con xin gì? Từ từ được con giải thích. Còn giải thích cái chi? Tôi có nít lặt vẹn như vậy thì còn chi để giải thích? Nè, anh lại tàn tiện với con Hà phải không? Con Hà nào? Con ông Bình, chủ doanh nghiệp Nguyên Hà chứ ai. Có đúng là anh tàn tiện với nó không? Phải, cô Hà. Nhưng không phải tàn tiểu, mà là con yêu cô ấy. Vậy thì mi xéo. Xéo khỏi đây. Bà đuổi con. Mi coi đi nè. Thắng. Nó không có ở nhà. Để anh gọi vô máy di động. Ba hả? Con Nguyên đây. Con đang bị việc trên phòng nên không xuống nghe được. Dạ. Nghe bà hỏi đây, có đúng là nó đang ở Quảng Nam không? Dạ, em Hà muốn về quê ít bữa, nhưng sợ ba má la nên. Nó về quê làm chi? Có phải là về với thằng Thắng không? Không có chuyện đó đâu ba. Không có chuyện đó, hay là con không biết, không quan tâm tới em?
Con hứa sẽ lo cho em Hà, lo cho doanh nghiệp của ba nhiều hơn nữa. Bây giờ xin lỗi ba, con rất bận. Con đã tốt nghiệp, việc duy nhất của con là phải lo cho em học hành, chứ bận chi nữa. Việc này có thể liên quan đến doanh nghiệp ngân hàng của mình. Hiện tại con chưa thể nói điều gì cho ba. Nếu có kết quả con sẽ gọi cho ba. Alo, doanh nghiệp ngân hàng nghe đây. Chú Chức đi miền Trung. Có nhanh thì tối nay mới có mặt ở nhà Nguyên à. Cho cháu hỏi một chuyện. Chú Chức có bà con ở nước ngoài phải không cô? Có. Cháu hỏi có chuyện gì vậy? Dạ, ở trong nước mãi ngán thấy mồ. Cháu muốn đi du lịch một chuyến, nhưng không có ai bà con ở nước ngoài cả. Có cô ba ở bên Mỹ đó. Lấy giấy bút ra mà ghi địa chỉ và số điện thoại của cổ. Cứ du lịch qua bển, cô ba sẽ lo cho cháu mọi chuyện. Dạ. Tôi đã nhìn thấy con nhỏ đó. Nó tới nó chở thằng Thắng đi dự lễ đón chú Khiêm. Nhưng có thể tụi nó mới thân chứ chưa yêu. Chắc chú Thím nói gì chọc giận nên thằng Thắng nó mới nói đại như vậy. Nó không nói đại đâu ông trưởng à. Hỏng thiệt rồi. Chú không được nản trong lúc này, mà phải tỉnh táo, đi vạch ra đường đi nước bước, mà kéo thằng Thắng về cho con Thủy. Thôi ông trưởng à, thằng Thắng nó mơ tới chỗ giàu sang, chứ đâu phải chỗ nghèo hèn đâu mà phải kéo về. Với lại để thằng Thắng làm rễ nhà đó, như là đền ơn họ đã thuốc thang cứu mạng cho anh Thới dạo trước. Cô đã thế quá ra tôi tham vào à? Không bao giờ. Nếu thím ngà không phản đối thì tôi và chú Thới sẽ lên lâm trường gặp chú Khiêm để xin cưới con Thủy cho thằng Thắng. Thím thấy thế nào? Anh Khiêm dứt áo ra đi là để cho tôi và anh Thới yên tròn số phận. Nếu bây giờ thằng Thắng và con Thủy lấy được nhau, cũng như là bù đắp, dệt nối cái tình của người lớn tụi tôi. Vậy mà người ta cứ nói nghĩ suy của đàn bà phụ nữ như cái cơi đựng trầu. Cánh đàn ông tụi tôi không có sâu sắc bằng thím đâu. Vậy ha, chú Thới cứ về chuẩn bị, sáng mai ta đi lâm trường. Để cho tôi nói hết đã. Ông trưởng là bậc trưởng tộc, mà lên gặp anh Khiêm thì em có phần thất thế. Vậy nên cứ để cho vợ chồng tôi lên trên đó. Thứ nhất là hỏi chuyện con Thủy, thứ hai tôi cũng muốn xem anh Khiêm và cô Trang sống ra sao. Phải có phúc cao lộc dày thì tộc Đinh Bá này mới có được người con dâu như thím. Thôi, tôi không còn gì để nói nữa. Hai vợ chồng cứ đi đi. Tôi sẽ qua trong nhà và lo cơm nước cho thằng Tuấn. Như vậy coi sao được ông trưởng. Có chi mà không được. Chú thím đi lo việc của thằng Thắng và con Thủy thì cũng là lo việc của tộc. Nhớ đó, việc của họ tộc không giỡn được đâu. Thôi anh về đi, đừng giận bác nữa. Đâu phải vì giận ổng mà anh ở đây với em. Trả lời anh đi Hà. Anh nhắc lại, dù gia đình dòng tộc và cả ba má em nữa có phản đối cách chi thì cũng không ngăn được anh đến với em đâu. Nhưng em thấy mình có lỗi với chị Thủy. Nếu nhận lời đề nghị của anh đã nói với em rồi đó thôi. Chị Thủy đã không dưới 3 lần khuyên anh đừng chờ đợi, khuyên anh đến với người con gái khác. Hà tin vậy không? em tin. Nhưng sao anh không nghĩ rằng
Chị Thủy ngoài miệng cứ nói vậy, chứ trong lòng cứ yêu anh. Em không hiểu chị Thủy bằng anh đâu. Là người có ý chí lập nghiệp, một khi chưa thực hiện được ước muốn của mình thì chị Thủy sẽ không nghĩ đến chuyện chồng con. Vậy sao anh không chờ đến khi chị ấy thành đạt? Được vậy, anh và chị ấy sẽ có một mối tình tuyệt đẹp. Anh đã muốn như vậy, nhưng đến khi gặp em trên bến đá này thì trong anh đã không còn ý định đó nữa. Hà ơi, anh đã yêu em. Em chưa thể nhận lời anh được. Em phải gặp chị Thủy trước đã. Em cứ gặp chị Thủy nếu muốn. Sáng mai anh sẽ đưa em lên hòn kẽm đá rừng. Công việc thế nào rồi anh? Xong xuôi hết rồi em. Từ đầu tháng sau em ra ngoài đó bám trụ mà quản lý. Có phải mang theo bình axit không đó? Dữ giận. Cô ba có điện về không? Có. Cổ báo đã nhận được chuyến cà phê suốt ngày 17 tháng 11. Cả thằng Nguyên cũng điện tới nữa. Nó điện để làm gì? Xin địa chỉ và số điện thoại của cô ba. Xin để làm gì? Sắp tới nó du lịch qua bển, sợ không có ai thân thích. Mà sao anh quảng hốt dữ vậy? Vậy cô có cho nó địa chỉ và số điện thoại của cô ba không? Có chứ. Chẳng gì thì mình với gia đình anh Bình cũng là chỗ đối tác làm ăn lâu dài mà. Đối tác cái con. Cô có nhớ là tôi đã chiếm đoạt thương hiệu Nguyên Hà và cô ba đã đăng ký lên mạng rồi không? Cô có nhớ là thằng Nguyên rất giỏi về tin học không? Nhưng sao thằng Nguyên biết được chuyện anh đã chiếm thương hiệu Nguyên Hà của cha nó? Sao thằng Nguyên biết được chuyện em chiếm đoạt thương hiệu Nguyên Hà của cha nó mà dò xét? Anh đây cô ba. Em nói gì lạ vậy? Chỉ có anh mới là chủ thương hiệu cà phê Nguyên Hà. Anh không có liên quan. Anh không cần biết đến người trồng người hái là ai. Cô cứ làm mọi thủ tục để anh xuất cà phê Nguyên Hà qua bên đó. Anh sẽ gửi xác nhận cô là đại diện chính thức và duy nhất của cà phê Nguyên Hà tại Mỹ. Chết cha với con nhỏ rồi. Con nhỏ nào? Con nào? Không có con nào hết. Sướng chưa? Bao nó cho lắm. Để bây giờ nó quay qua thóc mách mọi chuyện với thằng Nguyên. Tôi sẽ đi tìm cho được nó, để róc xác nó ra. Thôi đi, để yên cho tôi tính. Hà thấy đẹp chưa? Đẹp quá anh Thắng ơi. Em cứ nghĩ đất Quảng quê mình không có nơi đâu đẹp bằng bánh đá Giáng La. Lên đến đây em mới thấy mình hiểu biết về quê ít xỉn à. Thủy ơi, lẽ ra người cùng anh lên đây bữa nay là em, chứ không phải là Hà. Chẳng phải ông trời bắt tụi mình chia xa. Chẳng phải trong anh đã nhạt phai hình bóng em thuở trước. Tất cả chỉ tại anh chẳng có chí lớn bằng em. Anh không thể đi cùng em trên con đường mà cái đích đến của nó mịt mờ. Vì thế anh luôn cảm thấy mình nhỏ bé, cảm thấy em ngày một vời xa. Hãy tha lỗi cho anh, nghe Thủy. Thủy! Anh Thắng. Tụi mình thề với nhau nghe hả? Đừng
Đừng thề bội chi cả anh Thắng. Sao vậy hả? Đêm qua em nghe nội nói những đôi trai gái yêu nhau lên đây thề bội. Tình cảm của họ chẳng bền lâu. Em chẳng muốn thế. Bà ơi, có một doanh nghiệp nước ngoài đã đăng ký thương hiệu Nguyên Hà nhà Minh. Tưởng chuyện chi? Như vậy thì có khác gì họ làm cho cà phê của mình càng có tiếng, mình bán càng khỏe chứ sao? Bà chẳng hiểu gì cả. Thương hiệu gắn với thương quyền. Cái tên Nguyên Hà không còn là của ba nữa. Nếu bà muốn lấy lại, bà phải mất rất nhiều thời gian và tốn rất nhiều tiền của. Con nói cái chi? Tiền bạc là một chuyện, nhưng cái tên Nguyên Hà là cái bao tâm huyết của ba và má, là tương lai của các con, sao có thể để mất được? Ở trên đó, bà chẳng thể đòi lại thương hiệu được đâu. Bà xuống ngay thành phố với con. Bà xuống liền. Thôi nghe. Phải đó, em đánh thức con Thủy dậy cho anh gấp. Đưa chú đến đây là được rồi. Con về để lo công việc thay cho chú. Chú đi mạnh giỏi. Con cầu mong cho chú mọi chuyện tốt lành. Chuyện thương hiệu thương quyền chú còn lạ lắm. Để coi thằng Nguyên nó giải thích đầu cua đít ếch ra sao. Nhưng con phải nhớ là dù sao chỉ là cái tên, cái mác. Sự tồn tại thực chất của Nguyên Hà mới là quan trọng. Nó đang nằm trong tay con hiểu chứ? Con hiểu. Và sẽ ráng không để chú thất vọng. Hình như con đang vương vấn điều gì đó. Dạ. Con ước gì có Hà bên cạnh trong những lúc chú đi xa.